Hi, xin tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Thắng Digital Marketing. Video ngày hôm nay nằm trong chuỗi series về hướng dẫn chạy quảng cáo Facebook Ads cơ bản dành cho người mới bắt đầu. Cái video ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học những vấn đề về chính sách cũng như là cái cách mà chúng ta lên một cái nội dung quảng cáo hoàn chỉnh. Ok chưa? Rồi, bây giờ không làm mất thời gian nữa, các bạn và anh chị cùng Thắng quay vào màn hình để mình học cái bài ngày hôm nay thôi. Rồi ok các bạn, trong cái bài học ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu những cái chính sách ở trong quảng cáo Facebook Ads. Các bạn cần lưu ý thật kỹ nè. Trong quảng cáo Facebook Ads nó chia làm hai phần. Một là cái phần về tiêu chuẩn cộng đồng và hai là phần tiêu chuẩn về quảng cáo. Thì tiêu chuẩn cộng đồng nó sẽ bao gồm những cái nguyên tắc để một cái người dùng sử dụng Facebook một cách bình thường và đảm bảo tuân thủ những cái tiêu chuẩn đó. Thì sau đó sau khi chúng ta đã tuân thủ cái tiêu chuẩn cộng đồng gọi là community, thì sau đó chúng ta mới được phép thực hiện những công việc liên quan đến quảng cáo. Và khi chúng ta làm quảng cáo, chúng ta chạy quảng cáo thì nó lại có những cái chính sách liên quan đến những cái vấn đề về quảng cáo. Các bạn cần lưu ý nha. Cho nên chúng ta cần phải hiểu hai phần. Một là tiêu chuẩn cộng đồng, là những cái quy tắc khi chúng ta sử dụng Facebook tức là ứng dụng Facebook, trang web Facebook vân vân. Cái cách mà chúng ta sử dụng Facebook phải đảm bảo tuân thủ cái quy định của nó. Rồi, cái thứ hai là các bạn cần phải quan tâm đến chính sách về quảng cáo, tức là khi mà chúng ta lên quảng cáo nó sẽ có những kỹ thuật, có những quy định, có những chính sách riêng. Các bạn cần phải hiểu, các bạn cần phải nắm rõ để các bạn làm nội dung và các bạn phải thiết lập quảng cáo nó đúng chuẩn. Ok chưa? Rồi. Bây giờ các bạn cần tìm hiểu cái tiêu chuẩn về cộng đồng trước ha. Thì các bạn lên Facebook nha. Các bạn search giúp Thắng Facebook Transparent. Bây giờ Thắng sẽ search luôn ha. Transparency. Nhập sai rồi. Các bạn vào trang transparency.meta.com nè. Đường link thì Thắng sẽ để lại bên dưới cái phần mô tả cho các bạn, bấm vào các bạn xem luôn cho nó tiện ha. Rồi, ok. Tiếng Việt tiếng Anh thì chỗ này nó cũng không quan trọng lắm ha. Chỗ này thì bây giờ các bạn để tiếng Việt tiếng Anh gì đó thì chúng ta cũng có thể hiểu được. Rồi bây giờ Thắng cứ chuyển sang tiếng Anh luôn đi ha. Rồi, trong cái phần chính sách này các bạn cần lưu ý nè. Phần policy nè, nó sẽ có phần là Facebook Community Standard, các bạn thấy chưa? Các bạn bấm vào trong đây. Thì đây là những cái tiêu chuẩn về cộng đồng, nó sẽ đưa ra những cái quy định. Khi chúng ta sử dụng Facebook thì chúng ta cần phải tuân thủ những cái tiêu chuẩn nào? Tính xác thực, cái độ an toàn, cái độ bảo mật, cái đó vân vân. Đó. Thì cái phần này nè, đây là những cái phần gạch đầu dòng, các bạn cần đọc sơ qua nha. Đọc sơ qua xem là bây giờ bình thường mình sử dụng Facebook nó có đảm bảo nó tuân thủ không? Tại sao? Tại vì đôi khi chúng ta không để ý, chúng ta sử dụng Facebook chúng ta chia sẻ nhiều những cái tin tức đôi khi nó không có nó ảo, tin sai sự thật vân vân, hay là những cái tin gì đó nó nhạy cảm thì các bạn cần lưu ý hạn chế chia sẻ ha. Rồi, những vấn đề người lớn 18 cộng, những thông tin nguy hiểm vân vân, các bạn cần lưu ý đó. Tại vì khi chúng ta làm quảng cáo, chúng ta làm kinh doanh rồi thì chúng ta phải sử dụng Facebook nó tuân thủ cái chính sách của nó về tiêu chuẩn cộng đồng trước cái đã, thì chúng ta mới chạy quảng cáo nó mới ok được nha. Rồi, thì các bạn cứ đọc sơ qua những cái gạch đầu dòng ở trong đây thì chắc chắn các bạn cũng đã hiểu rồi ha. Cái nào bạn không hiểu thì các bạn có thể bấm vào, các bạn xem chi tiết nó là cái gì. Ok chưa? Rồi, thì trong đây nó sẽ có một cái phần gọi là xác thực các bạn, danh tính xác thực đó. Thì có nghĩa là sao? Các bạn cần phải lưu ý chỗ này nha. Cái chính sách chỗ này nó nói lên rằng khi chúng ta sử dụng một cái tài khoản Facebook thì phải đảm bảo rằng cái tài khoản đó là một cái tài khoản thật, có nghĩa rằng cái tài khoản nó tương ứng với một cái người dùng thật, một cái pháp nhân thật bên ngoài. Các bạn cần lưu ý ha. Tại vì trong một số trường hợp là khi chúng ta bị quét nó sẽ quét, nó gọi là xác minh danh tính các bạn. Nó sẽ quét cái tài khoản của chúng ta và nó bắt chúng ta rằng bạn có phải là tài khoản chính chủ, tài khoản thực của con tài khoản này hay không. Bạn cần phải xác minh cái tài khoản này trước khi các bạn tiếp tục chạy quảng cáo. Tại vì có thể là các bạn chạy quảng cáo được rồi, các bạn chạy bình thường, các bạn không qua bước xác minh đó. Mà sau khi đó các bạn chạy một thời gian, đột nhiên Facebook nó quét và nó bắt chúng ta là xác minh, thì lúc đó cái tài khoản đó nó phải tương ứng với một cái người dùng thật ở bên ngoài, tức là phải có giấy tờ đầy đủ, hợp pháp, ID của người đó thì các bạn up lên nó mới xét duyệt lại, nó mới mở lại tài khoản quảng cáo cho các bạn. Nên các bạn cần lưu ý. Đây là một cái lỗi mà rất là thường hay gặp ở trong quảng cáo đó, chứ không phải là chúng ta muốn sử dụng tài khoản nào chúng ta sử dụng.
chúng ta sử dụng tài khoản này, chúng ta sử dụng mà chúng ta chạy quảng cáo cũng được đó, thì nó hên xui thôi à. Đó, những tài khoản nào mà nó lâu năm rồi thì có khi chúng ta có thể chạy dễ dàng, mà đôi khi những tài khoản mới, những tài khoản các bạn không có nhiều thông tin mà các bạn còn tạo ra với tên ảo, avatar ảo này kia các bạn chạy đó, thì đôi khi nó có rủi ro. Tức là nó quét xong rồi chúng ta không có giấy tờ, chúng ta không có thông tin, chúng ta không có verify được thì nó sẽ vô hiệu hóa luôn cái tài khoản quảng cáo đó. Cho nên là chúng ta cần phải hiểu rõ ở cái bước này để chúng ta chuẩn bị về cái khâu tài khoản quảng cáo để chúng ta chạy. Ok chưa? Cái con via tài khoản quảng cáo gọi là via các bạn, thì chúng ta có tài khoản quảng cáo chuẩn chúng ta chạy rồi thì về sau chúng ta sẽ không gặp rắc rối. Các bạn cần lưu ý nha, tại vì các bạn không hiểu qua những cái vấn đề này, khi bạn chạy bằng gặp rắc rối nó lại phiền. Các bạn chết, tài khoản nó chết rồi không biết kháng làm sao, không biết kháng thế nào, mà giờ kháng không được rồi thì bây giờ chúng ta phải tạo tài khoản mới, chúng ta lại chạy lại từ đầu nữa, trong khi tài khoản nó chạy nó có số liệu, có dữ liệu rồi, có độ uy tín, có độ trust trong đó rồi, nó có chi tiêu trong đó rồi đó, thì rất ok đó. Thì cho nên là chúng ta cần phải hiểu sơ qua những cái chính sách này để chúng ta đảm bảo tuân thủ ha. Ok ha. Rồi các bạn hãy đọc sơ qua những gạch đầu dòng này nha, cái nào không hiểu thì các bạn bấm qua các bạn đọc. Ok. Rồi đến cái phần thứ hai là cái phần về chính sách quảng cáo trên Meta là các bạn, tiêu chuẩn quảng cáo trên Meta. Đấy, thì các bạn vào trong đây các bạn đọc đến cái phần đầu tiên, các bạn thấy á, nó sẽ chèn cái phần community standard trên đây. Thấy chưa? Đó, thì nhiều bạn không để ý, các bạn nghĩ rằng quảng cáo là các bạn chỉ cần tuân thủ những chính sách về quảng cáo thôi là được. Đó, nhưng mà tuy nhiên nó đã chèn cái tiêu chuẩn cộng đồng ở trên đây rồi, đồng thời để lại cái đường link. Đó, các bạn bấm một link lên more này á, là các bạn sẽ vào cái đường link hồi nãy Thắng vừa mới show cho các bạn xem. Đấy, cho nên chúng ta cần phải lưu ý về tiêu chuẩn cộng đồng này khá là quan trọng nha. Tại vì sao? Có rất là nhiều bạn không để ý cái phần community standard này. Đó, các bạn chạy quảng cáo đột nhiên tài khoản quảng cáo của bạn bị khóa không rõ lý do mà các bạn vẫn đảm bảo tuân thủ về chính sách quảng cáo, mà tuy nhiên các bạn lại bị vi phạm tiêu chuẩn về cộng đồng. Đó, đáng tiếc xảy ra là như vậy, cho nên là các bạn cần phải hiểu ha. Rồi. Thì lưu ý thế này, những cái chính sách này nói chung á, bây giờ Thắng sẽ túm gọn những cái phần chung thôi ha. Thì nó sẽ không chấp nhận tất cả những cái sản phẩm, những cái dịch vụ nào mà pháp luật sở tại cái quốc gia đó nó đang cấm thì các bạn không chạy được. Các bạn cần lưu ý ha. Đó, những vấn đề nhạy cảm 18 cộng, những cái sản phẩm hàng cấm, hàng giả, hàng nhái vân vân, thì tất cả những cái sản phẩm đó, những cái dịch vụ đó đều không được phép chạy. Đồng thời nó sẽ có thêm những chính sách khác, phân biệt đối xử, rồi chủng tộc, tôn giáo, giới tính gì đó vân vân. Đó, các bạn cần lưu ý. Hay là cam kết không có trung thực, cam kết không có rõ ràng. Tức là nó sẽ gọi là một khái niệm gọi là khi mà chúng ta khẳng định một cái kết quả, một cái hiệu quả nào đó trong cái sản phẩm của chúng ta mà nó không có thật á, thì sẽ rơi vào trường hợp đó, tức là cam kết gây hiểu nha. Đấy, các bạn cần lưu ý ha. Đó, ngoài ra thì các bạn có thể đọc thêm ở trong đây những chính sách lừa đảo, những chính sách như thế nào đó, hàng giả, hàng nhái, rồi những cái sản phẩm dịch vụ nào bị hạn chế, đồ uống có cồn vân vân, dịch vụ hẹn hò đó, hay những chương trình, những chính sách nào đó, thì các bạn cần lưu ý là các bạn nên đọc sơ qua ha. Nếu mà chúng ta kinh doanh một sản phẩm bình thường thì không sao hết, các bạn cần lưu ý nha, không có vấn đề gì hết. Sản phẩm bình thường minh bạch, chúng ta bán quần áo thời trang, chúng ta làm dịch vụ du lịch, chúng ta làm những dịch vụ visa di trú, hay chúng ta kinh doanh nhà hàng, quán ăn vân vân, nó không là vấn đề gì hết, nó rất là bình thường đó. Tuy nhiên các bạn cần phải đọc sơ qua cái chính sách ở trong đây để các bạn thấy rằng cái chỗ nào cấm, chỗ nào hạn chế, chỗ nào bị nhạy cảm, thì khi đó chúng ta làm nội dung quảng cáo nó mới chuẩn được. Các bạn cần lưu ý ha. Ok chưa? Rồi, thì Thắng sẽ để lại cái đường link về cái trang Transparency này trong cái phần mô tả video này, các bạn bấm vào các bạn xem về tiêu chuẩn cộng đồng và chính sách quảng cáo của nó ha. Các bạn đọc sơ qua. Thật ra nó nhiều quá, bình thường Thắng cũng không có nhớ hết đâu. Thắng chỉ nhớ những phần quan trọng nhất thôi, và khi Thắng chạy quảng cáo đó, thì đến lúc nào mà có những cái mà đó Thắng không biết được chính xác thì Thắng sẽ quay lại, Thắng cũng sẽ quay lại trong cái đường link này, Thắng sẽ đọc đó, Thắng sẽ kiểm tra xem cái sản phẩm và dịch vụ của mình nó có phù hợp hay không ha. Ok. Rồi, bây giờ sau khi mà chúng ta xử lý, chúng ta hiểu được về tiêu chuẩn cộng đồng, về chính sách quảng cáo, thì chúng ta sẽ chuyển sang, chúng ta sẽ thực hiện cái việc là chúng ta sẽ viết một cái nội dung để chúng ta chạy quảng cáo cho cái sản phẩm, cho dịch vụ chúng ta. Thì các bạn cần lưu ý sơ qua nội dung mà chúng ta đăng tải bình thường ở trên một cái fanpage, chúng ta có quyền viết cái gì cũng được hết, nhưng mà tuy nhiên khi chúng ta làm quảng cáo, chúng ta phải cố gắng viết nội dung làm sao nó hay nhất có thể, nó phải đánh đúng vào cái tâm lý khách hàng của chúng ta đó.
nó sẽ có bố cục hẳn hoi rõ ràng, nó sẽ có những chiến lược rất là rõ ràng các bạn. Đó, nội tiêu đề các bạn phải biết cô động rõ ràng, nội dung các bạn phải biết hay hấp dẫn, hình ảnh với chất lượng tốt, rồi call to action các bạn phải phù hợp với cái nội dung, với cái chiến lược mà các bạn mong muốn. Ok chưa? Đây là một cái cấu trúc về viết nội dung. Thường Thắng sẽ viết cấu trúc nội dung 5 phần. Phần đầu tiên á, là Thắng sẽ giới thiệu những cái từ khóa chính, những cái thông tin chính về cái sản phẩm dịch vụ của Thắng. Đó, cô động trong khoảng 3 dòng đầu tiên. Tại sao? Tại vì khi chúng ta cái quảng cáo của chúng ta mà nó hiển thị ở trên điện thoại di động á, nó chỉ show tầm 3 dòng thôi, các bạn cần lưu ý ha. Rồi, đến cái phần thứ hai là chúng ta sẽ đưa ra những cái thông tin quan trọng, những cái ưu điểm của sản phẩm dịch vụ chúng ta theo cái dạng gạch đầu dòng checklist á. Dòng 1 cái gì, dòng 2 cái gì, dòng 3 là cái gì, mình liệt kê ra hết. Ok chưa? Phần thứ ba chúng ta liệt kê ra lại tất cả những cái ưu đãi giảm giá về sản phẩm dịch vụ chúng ta một cách chi tiết nhất. Rồi, phần thứ tư chúng ta sẽ đưa ra cái lời kêu gọi hành động, hay gọi là call to action. Đó, đưa ra một cái lời gọi anh chị đặt hàng vui lòng liên hệ với chúng tôi theo thông tin bên dưới. Anh chị đặt bàn vui lòng liên hệ với chúng tôi theo hotline, ví dụ vậy ha. Rồi, đến cái phần cuối cùng contact detail, thông tin liên hệ chi tiết chúng ta đưa ra, thông tin tên của chúng ta, tên thương hiệu chúng ta, số điện thoại của chúng ta. Ok chưa? Rồi các bạn hạn chế đưa cái website cũng như cái đường link vào trong cái bài viết quảng cáo chúng ta, đơn giản thế thôi. Đó là được. Rồi, thì sau khi chúng ta hiểu về tiêu chuẩn cộng đồng, chúng ta hiểu về chính sách quảng cáo rồi, chúng ta sẽ làm một cái bài viết quảng cáo tuân thủ theo bố cục 5 phần. Tại vì cái bố cục này Thắng dùng cho đa ngành nghề, mọi ngành nghề và nó rất là hiệu quả, cho nên là Thắng chia sẻ lại tất cả các bạn, các anh chị để chúng ta hiểu được là cái bố cục nó làm nội dung quảng cáo nó sẽ chuyên nghiệp. Đó, khi chúng ta làm một cái nội dung quảng cáo chuyên nghiệp thì Facebook nó sẽ đánh giá cao, nó đánh giá điểm chất lượng quảng cáo của chúng ta các bạn cao các bạn. Đó, thì từ đó cái chi phí quảng cáo của chúng ta sẽ rẻ, các bạn cần lưu ý nha. Cái khâu mà chúng ta làm quảng cáo chúng ta tối ưu này kia là tất cả mọi khâu đều quan trọng, từ fanpage, từ tài khoản quảng cáo, từ nội dung quảng cáo vân vân, nó đều quan trọng hết cho đến cái phần quảng cáo tối ưu, các bạn cần lưu ý. Đó, cho nên chúng ta phải làm tốt hết mọi khâu. Ok ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thực hành qua cái cách mà chúng ta viết một nội dung quảng cáo thế nào. Thì bây giờ tùy vào văn phong của mỗi người, các bạn cần lưu ý nha. Tại vì văn phong của mỗi người là mỗi khác nhau, Thắng không có dạy được cái phần văn phong đâu, mà Thắng chia sẻ cho các bạn cấu trúc, và tùy vào cấu trúc này và cái khả năng viết văn của các bạn có thể hoàn toàn các bạn làm được một cái nội dung quảng cáo theo ý của mình mong muốn ha. Nhưng mà tuy nhiên có rất là nhiều bạn, nhiều anh chị không có giỏi về văn, văn phong không có. Thì bây giờ chúng ta sẽ sử dụng những công cụ về AI. Đó, cụ thể là chúng ta sẽ sử dụng là ChatGPT, hoặc là chúng ta sẽ sử dụng là công cụ là Google Gemini ha. Rồi, thì bây giờ để mà sử dụng cái công cụ ChatGPT thì các bạn chỉ vào ChatGPT, các bạn đăng ký thôi nha. Bây giờ nó đơn giản lắm ha, nó rất là đơn giản luôn. Rồi, bây giờ các bạn vào công cụ chatgpt.com, các bạn đăng nhập, các bạn tạo tài khoản, bạn đăng nhập cho đó, hay là các bạn vào công cụ Google Gemini. Đó, hai công cụ đó các bạn muốn sử dụng công cụ nào cũng được ha. Ok nè. Rồi, bây giờ Thắng sẽ sử dụng một cái câu lệnh nha, viết nội dung quảng cáo. Ok chưa? Rồi, thì Thắng sẽ sử dụng, ở đây Thắng dùng tiếng Việt nha, tại vì có thể các bạn kinh doanh ở nước ngoài, các bạn có thể dùng tiếng nước ngoài. Mà cũng rất là nhiều anh chị học Thắng là những học viên, những người hỗ trợ thì Thắng cũng là ở người nước ngoài, vẫn sử dụng giao diện tiếng Anh, nhưng mà nội dung quảng cáo thì những dịch vụ kinh doanh đó họ lại dùng cho người Việt Nam ở nước ngoài, ví dụ vậy đó. Cho nên chỗ này Thắng sẽ làm tiếng Việt. Thì từ đây các bạn có quyền có thể chuyển lại tiếng Anh bình thường ha, các bạn chỉ việc đọc hiểu các bạn chuyển thôi. Đó, thì bây giờ Thắng yêu cầu là viết nội dung quảng cáo Facebook Ads về sản phẩm áo thun gồm 5 phần. Đó, các bạn tự chuyển sang tiếng Anh nếu các bạn dùng content tiếng Anh luôn ha. Rồi, thì Thắng để là viết nội dung quảng cáo Facebook Ads về sản phẩm áo thun gồm 5 phần. Phần 1 là gồm 3 dòng giới thiệu những thông tin quan trọng về như là giảm giá 10% lên cao cấp ha. Phần 2 liệt kê những ưu điểm của sản phẩm áo thun theo dạng gạch đầu dòng. Ok chưa? Phần 3 liệt kê chi tiết cam kết ưu đãi. Phần 4 lời kêu gọi hành động. Và phần 5 là thông tin liên hệ đầy đủ, và lưu ý là viết tối đa 300 từ, viết ngắn gọn, cô động. Ok chưa? Thắng sẽ dùng cái prompt này. Cái prompt này giống như cái lệnh này, cái prompt nghĩa là lệnh. Mình sẽ dùng cái lệnh này để mình yêu cầu những cái con chatbot như là ChatGPT nó viết nội dung cho chúng ta. Đấy, bây giờ Thắng sẽ mở lại ChatGPT nè. Rồi Thắng sẽ pass vào trong phần là cái phần ô nhập lệnh, chỗ này Thắng sẽ bấm là gửi. Đấy, các bạn chờ tí xíu ha, bắt đầu nó sẽ xử lý. Rồi, đây, nó sẽ viết chúng ta nội dung. Rồi, các bạn thấy chưa? Đó, bây giờ chúng ta không có biết viết nội dung. Đấy, chúng ta không biết viết nội dung gì hết. Đấy, bây giờ các bạn đưa vào ChatGPT nó xử lý hết một cái một. Rồi, bây giờ làm gì nữa các bạn? Copy nó thôi chứ làm gì, đúng chưa? Các bạn copy nó thôi, rồi các bạn qua bên cái fanpage của các bạn.
các bạn paste vô trong đây thôi, đó, paste vô các bạn chỉnh sửa lại. Như thế nào đó, câu văn chỗ này không ổn hay là sai hay là thiếu đó, các bạn chỉnh sửa lại. Đó, cái này thì nó không có copy hết được những cái icon, những cái chỗ này thì chỗ này chúng ta sẽ xử lý bằng dấu gạch đầu dòng, ví dụ vậy đó, theo ý của chúng ta. Ok chưa? Đó, chúng ta thêm icon, chúng ta thêm thắt, chúng ta chỉnh sửa lại văn bản làm sao cho nó phù hợp. Rồi chúng ta cô đọng nội dung nếu mà nó dài, nếu nó bị sai. Đó, những cái phần này thì nó làm ví dụ nè. Chúng ta điền lại thông tin chúng ta. Website, email này kia chúng ta không cần thì chúng ta bỏ, Facebook không cần chúng ta bỏ, chúng ta để lại địa chỉ, tên thương hiệu chúng ta, rồi địa chỉ và số điện thoại thôi. Ok chưa? Rồi sau đó chúng ta sẽ thiết kế hình ảnh và chúng ta đưa hình ảnh của chúng ta vào trong đây. Đó, thì hình ảnh các bạn có thể sử dụng Canva nha. Các bạn có thể vào Canva, các bạn thiết kế hình ảnh cho Thắng là được đó. Còn nếu các bạn làm công ty, các bạn làm dịch vụ thì bạn có thuê ngoài các bạn làm cho nó đẹp, cho nó chuyên nghiệp các bạn. Ok chưa? Rồi Canva thì rất là dễ sử dụng rồi, không gì để nói nha, bây giờ là ai cũng biết sử dụng Canva rồi. Ok. Rồi sau khi mà các bạn đã viết nội dung xong rồi đó, đây ha, cái phần nội dung thì chúng ta có thể sử dụng ChatGPT và Gemini Thắng nói rồi ha. Dùng Rome viết, sau đó chúng ta tự tóm tắt, chúng ta sẽ tự thêm thắt, chúng ta sẽ tự tùy biến ra nội dung làm sao cho nó phù hợp với cái sản phẩm dịch vụ chúng ta một cách đúng nhất ha. Rồi chúng ta thiết kế hình ảnh xong, chúng ta đưa lên và chúng ta đăng lên trên cái fanpage của chúng ta. Đó, rồi Thắng ví dụ ha, Thắng load lại cái trang này. Rồi bây giờ Thắng đã làm trước một cái bài mẫu cho bạn xem nè. Đấy, như bạn thấy 3 dòng đầu tiên Thắng đưa ra những thông tin quan trọng, đến cái phần này Thắng đưa ra những cái thông tin tốt, những cái ưu điểm về sản phẩm của Thắng. Đến cái phần này Thắng sẽ đưa ra những cái cam kết ưu đãi. Đến cái phần này Thắng đưa ra lời kêu gọi hành động và cuối cùng là thông tin liên hệ. Đó, Thắng làm một cái ví dụ đơn giản, ngắn gọn, cô đọng về một cái sản phẩm gọi là áo polo, ví dụ vậy ha. Rồi sau đó Thắng sẽ up hình ảnh lên 4-8 hình, đơn giản thế thôi. Ok chưa? Rồi như vậy là Thắng sẽ có được một cái bài viết quảng cáo tuân thủ chính sách, tuân thủ tiêu chuẩn cộng đồng, tuân thủ chính sách quảng cáo. Rồi sau đó Thắng mới bắt đầu Thắng thực hiện cái việc là Thắng sẽ lên một cái chiến dịch quảng cáo. Ok ha. Rồi thì bây giờ các bạn cần phải chuẩn bị tới đây, các bạn học rồi các bạn phải làm, các bạn phải hiểu được chính sách, các bạn phải viết bài được. Ok ha. Rồi xong xuôi, chúng ta xử lý xong cái phần về nội dung này rồi, chúng ta sẽ học đến cái bài tiếp theo là cái bài chúng ta thực hiện cái công việc là chúng ta lên quảng cáo. Ok ha. Rồi cái bài ngày hôm nay thì Thắng xin dừng lại và kết thúc ở đây để cho các bạn học, để cho các bạn thực hành. Rồi sau đó chúng ta sẽ tiếp tục cái bài tiếp theo. Rồi bây giờ Thắng xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong cái bài tiếp theo. Ok. Rồi, một lần nữa thì Thắng rất cảm ơn rằng các bạn đã xem qua cái video mà Thắng vừa chia sẻ. Nếu các bạn thấy cái video này hay thì các bạn có thể ủng hộ cho Thắng bằng cách là like cái video này và comment một cái điều gì đó ở bên dưới cho Thắng biết nha. Ngoài ra thì các bạn có thể bấm vào nút đăng ký kênh, nhấn subscribe kênh và bật vào nút chuông thông báo để mà đón xem những cái video tiếp theo nữa mà Thắng sẽ tiếp tục chia sẻ về chủ đề digital marketing cũng như là kinh doanh online. Còn những các bạn nào mà đang cần hỗ trợ những dịch vụ về digital marketing như là chạy quảng cáo, cần đào tạo, cần học thì các bạn có thể tham khảo những cái thông tin bên dưới cái video này để liên hệ với Thắng và được tư vấn cụ thể thêm. Rồi thì cái video này Thắng xin kết thúc ở đây và Thắng xin chào và Thắng hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video tiếp theo.